Xin chào các bạn. Tính đến thời điểm hiện tại thì lọc thác vẫn đang là một trong những loại lọc phổ biến nhất trên toàn thế giới. Và gần như ai cũng có một chiếc lọc thác ở trong nhà. Chắc chắn rồi, vì nó rất rẻ và rất dễ sử dụng. Hiệu năng cũng khá là ổn so với những chiếc bể cỡ vừa và nhỏ. Và thực sự nó cũng rất là bền. Mình đã dùng những chiếc lọc thác gần như phải đến tận năm thứ 4, năm thứ 5 nó vẫn chạy bình thường. Nhưng đa số các bạn dùng một thời gian thì chiếc lọc sẽ bị hiện tượng yếu đi, lưu lượng nước chảy ra rất là nhỏ, và đôi khi là điện vẫn vào nhưng máy lọc không chạy. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách xử lý các vấn đề liên quan đến hiện tượng này. Không có gì khó khăn cả, chỉ việc tháo lọc ra và xử lý đúng cách một chút là chiếc lọc của bạn lại chạy ngon lành như thuở ban đầu ngay. Các bạn hãy xem mình cùng làm. Đầu tiên là các bạn cần vệ sinh lại cái tấm bông xốp giữ cặn một chút, vì quá lâu ngày nó cũng rất là bẩn và làm yếu dòng. Riêng vật liệu lọc thì các bạn không cần vệ sinh vì nó vẫn đang giữ vi sinh. Nếu các bạn vệ sinh vật liệu lọc thì các bạn sẽ vô tình phá hủy cái hệ vi sinh này, nên việc này là không cần thiết, các bạn cứ để nguyên cũng được. Cái các bạn cần để ý tiếp theo đó là phần ống hút nước của lọc. Lâu ngày nó sẽ bị bám bẩn và cần vệ sinh lại thật kỹ là được. Phần thân ống của nó thì chỉ bị bám rêu một chút thôi. Các bạn vệ sinh cũng được, hoặc không cần vệ sinh cũng không sao. Chủ yếu quan trọng nhất vẫn là cái phần đầu ống hút vào. Và cái bộ phận mà các bạn cần để ý đến nhất và cũng là phần quan trọng nhất, đó là bộ phận cánh quạt. Đây là một trong những bộ phận quan trọng nhất của lọc. Tháo ra cũng cực kỳ dễ. Các bạn chỉ cần lau rửa và vệ sinh nó một chút, cánh quạt nó sẽ sạch hơn và nó sẽ chạy mạnh trở lại. Đây là một trong những nguyên nhân gây yếu lọc hàng đầu ở trên máy lọc mà các bạn không để ý đến. Việc tháo ra của nó cũng rất là dễ dàng. Các bạn cũng đừng quên cái việc vệ sinh bên trong cái phần thành của cánh quạt. Nếu khu vực này bị bám bẩn, nó cũng ảnh hưởng trực tiếp đến tốc độ quay của quạt. Và sau khi mọi công tác vệ sinh xử lý đã xong, mình sẽ lắp nó trở lại như lúc ban đầu.
và chiếc lọc đã lợi hại trở lại. Dòng chảy lại mạnh mẽ như ngày đầu. Rất dễ đúng không ạ? Có một việc các bạn cần phải chú ý, đó là cánh quạt của máy lọc rất dễ bị kẹt và gây ra tắc và cháy máy lọc nếu các bạn để lâu. Nguyên nhân là đôi khi do những con ốc nhỏ nó bò vào bộ phận cánh quạt, hoặc do những cái viên sỏi rất là nhỏ nó len vào và gây kẹt cánh quạt. Đây sẽ là một trong những nguyên nhân hàng đầu khiến máy kẹt và có thể để lâu nó sẽ dẫn đến cháy. Vì vậy, khi chiếc lọc của bạn vẫn đang cắm điện mà tự nhiên nó bị kẹt không chạy nữa thì các bạn cần phải tháo ra và vệ sinh khu vực này ngay lập tức. Kể cả đối với những loại lọc thác to hơn thì cấu tạo của chúng cũng tương tự, không khác gì nhau cả. Vẫn chỉ cần để ý đến hệ thống hút nước vào là một. Thứ hai là bộ phận cánh quạt. Chỉ cần để ý đến hai bộ phận này thì tất cả những cái loại lọc tương tự các bạn đều có thể xử lý y hệt nhau, không có gì là khó cả. Hẹn các bạn ở clip lần sau, mình sẽ hướng dẫn khắc phục các cái tình trạng hư hỏng với các loại máy lọc công suất cao như lọc thùng và lọc ngoài. Hy vọng những kiến thức trong clip này sẽ giúp các bạn chăm sóc bể cá được tốt hơn. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những clip lần sau. Thank you.